Xin chào các bạn đã quay trở lại với channel YouTube Mò Kim. Cốt truyện Observer. Mọi thứ trong cốt truyện Observer bắt đầu vào những năm 2034, khi một cuộc cách mạng về khoa học và kỹ thuật xuất hiện, với sự đột phá về việc phẫu thuật, hay nói chính xác hơn là thay thế các bộ phận trên cơ thể người. Thực tế thì các bộ phận nhân tạo như chi giả, với sự trợ giúp của máy móc đã bắt đầu ra đời từ đầu thế kỷ 21. Nhưng chúng vẫn còn rất nhiều thiếu sót, cũng như thường xuyên hư hỏng trong quá trình hoạt động. Mọi thứ thay đổi khi hai nhà khoa học Ernest Soro và Albert Dumansky phát minh ra những chiếc máy nano siêu nhỏ, vượt trội hơn bất kỳ thứ gì từng xuất hiện trong lịch sử nhân loại. Khi được đưa vào cơ thể vật chủ, những chiếc máy bán sinh học siêu vi tự động này có thể thực hiện những cuộc nội phẫu hoàn hảo tới mức chúng gần như đủ sức tái cơ cấu lại hệ miễn dịch của con người. Cuộc cách mạng này được gọi bằng cái tên đại biến đổi. Nó thay đổi hoàn toàn bộ mặt của thế giới mãi mãi về sau trong cốt truyện Observer. Nó giúp cho cơ thể yếu ớt của chúng ta trở nên hoàn hảo, sửa lại những sai lầm của mẹ thiên nhiên. Đây chính là tinh hoa của khoa học hiện đại. Ernest Soro, tuyên ngôn cách mạng điện tử. Kỹ nghệ mới này ngay lập tức chứng minh được sự vượt trội của mình trong rất nhiều lĩnh vực. Trong đó đầu tiên là y học. Với sự trợ giúp của các cỗ máy với kích thước chỉ bằng nanomet, mọi vấn đề khó nhằn trước đó như tổn thương nội tạng, biến chứng tim mạch và cấy ghép đều được giải quyết dễ dàng. Giờ đây, việc phẫu thuật ghép chi và nội tạng trong cốt truyện Observer đã có bước tiến lớn, nhờ vào các cỗ máy để giảm thiểu tối đa việc cơ thể từ chối bộ phận cấy ghép. Ngành công nghiệp chi giả và bộ phận cơ thể người phát triển phi mã. Nó sở hữu các chức năng ngang bằng và vượt trội hơn cả các phần được thay thế, cả về tốc độ lẫn sức mạnh. Những chiếc máy nano này còn giúp giải quyết các điểm tụ máu, khối u và cắt bỏ những phần thừa không mong muốn trong cơ thể người. Chỉ trong vòng vài năm, tiến bộ y học đã giúp giảm các ca bệnh nặng nguy hiểm đến tính mạng tới mức thấp nhất, giúp cho hình ảnh của thế giới tăng lên đáng kể. Lĩnh vực quân sự cũng nhanh chóng được hưởng lợi từ cuộc cách mạng tự động hóa này. Lần đầu tiên trong lịch sử, con người có thể tự mình vượt lên các giới hạn cao nhất một cách dễ dàng. Không như y tế, thì các chỉ huy quân đội không hứng thú lắm về việc chữa bệnh, cũng như thay thế các phần bị thương của binh lính, mà họ hướng tới một thứ mới, tạo ra những siêu chiến binh bằng cách cấy ghép. Những người lính đã tình nguyện thay thế một hoặc nhiều bộ phận cơ thể, từ đó đổi lấy sức mạnh và khả năng chiến đấu vượt xa con người. Những đội quân gồm toàn những chiến binh nhân tạo này nhanh chóng phát triển, xuất hiện trong các vị trí chiến lược khắp toàn cầu. Sự phát triển của công nghệ cấy ghép cũng ảnh hưởng trực tiếp tới đời sống thường ngày. Từ chỗ là thứ hỗ trợ khi gặp tai nạn, thì giờ đây, các bộ phận mới trở thành biểu tượng cho sự giàu có, cũng như địa vị trong xã hội. Tuy vậy, thành tựu quan trọng nhất trong cốt truyện Observer chính là việc các nhà khoa học phát minh ra những con chip trung hòa thông tin, thứ có thể dùng để cấy thẳng vào thùy não người, từ đó tăng đột biến khả năng ghi nhớ thông tin của vật chủ. Con chip này cũng hỗ trợ và nối thẳng vào võng mạc, cho phép chủ nhân của nó tiếp cận bất kỳ hệ thống truyền tải không dây nào một cách trực tiếp. Mặc dù nhiều người còn nghi ngờ tác dụng của nó, nhưng con chip truyền dẫn này nhanh chóng trở thành một phần không thể thiếu trong cuộc sống. Tới năm 2041, tính theo cốt truyện Observer, số lượng dân cư có bộ phận nhân tạo đã vượt xa những người bình thường. Những ai không sở hữu chip truyền dẫn thông tin thậm chí còn gặp khó khăn trong việc giao tiếp hàng ngày. Bệnh dịch nanophage và cái giá của thiên đường. Tuy vậy, thì một sự tiện dụng hoàn hảo như vậy cũng phải trả một cái giá cực kỳ đắt. Vào năm 2047 của cốt truyện Observer, một dịch bệnh kinh hoàng đã xảy ra, với nguyên nhân bắt nguồn từ những cỗ máy nano và các bộ phận cấy ghép, thứ mà con người từng cho rằng là nguồn sống của nhân loại. Dịch bệnh này có tên là nanophage và là thứ kinh khủng nhất từng diễn ra trong thế kỷ 21. Nó bắt đầu một cách chậm rãi cho đến khi bệnh nhân nhận ra mình đã không còn cách gì để cứu chữa nữa. Nguyên nhân của nanophage bắt nguồn từ một lỗi hệ thống của các cỗ máy nano. Nó bắt đầu khi cơ thể bắt đầu tiếp nhận các bộ phận nhân tạo. Từ đây, lỗi xảy ra khi các cỗ máy nano bị mất kiểm soát và hiểu lầm nội tạng của vật chủ là mối đe dọa nguy hiểm cho phần cấy ghép, dẫn tới việc
nó bắt đầu tấn công và phá hủy chúng. Chính sự quá hoàn hảo của những cỗ máy siêu nhỏ này đã dẫn tới những hậu quả khủng khiếp khi chúng hoạt động trơn tru tới mức ngay cả bệnh nhân cũng không nhận ra. Nanophage gần như không có biểu hiện nào để nhận biết trong thời gian đầu. Khi những chiếc máy nano được đưa vào cơ thể, chúng sẽ tự động nhân bản thành hàng triệu bản sao để bắt đầu làm việc. Nếu trong quá trình này chỉ cần có một cá thể bị vướng lỗi nanophage, thì toàn bộ các bản sao còn lại cũng sẽ bị ảnh hưởng, kéo theo chuỗi phản ứng dây chuyền toàn bộ. Những biểu hiện ban đầu của nanophage gần như không thể nhận ra, khi nó chỉ là những cơn cảm sốt nhẹ và đau nhức cơ thể giống như bị cảm cúm. Cách duy nhất để ngăn ngừa nanophage là tiến hành xét nghiệm sinh học toàn bộ cơ thể, thứ quá đắt đỏ và không phổ biến với hầu hết dân chúng. Việc sản xuất hàng loạt và giá thành rẻ của các bộ phận nhân tạo trong cốt truyện Observer cũng khiến người dân ít quan tâm hơn, vì mọi thứ đều quá dễ để thay thế. Giai đoạn 2 của nanophage sẽ rõ rệt hơn khi cơ thể người bệnh nổi lên hàng loạt đốm đỏ, biểu hiện cho những vết thương do các cỗ máy nano gây ra. Khi phần bộ phận gáy ghép bắt đầu dung hợp với cơ thể chính, những cơn đau kinh khủng sẽ diễn ra ngay khi hàng triệu cỗ máy nano bắt đầu tàn phá cơ thể. Các cơn sốt cao khiến bệnh nhân mê sảng liên tục. Nguy hiểm hơn là giai đoạn này, nanophage có thể truyền nhiễm, không những đụng chạm trực tiếp mà kể cả không khí cũng là tác nhân truyền bệnh. Cuối cùng, khi nanophage vào giai đoạn cuối, khi mà toàn bộ cơ thể của người bệnh đã bị tàn phá nặng nề, những cơn sốt không hề thuyên giảm, cũng như bệnh nhân luôn trong tình trạng mê dại, gây nguy hiểm cho cả những người xung quanh. Khi toàn bộ nội tạng đã bị phá hủy, vật chủ sẽ hoàn toàn không còn cảm nhận được bất cứ thứ gì, cho đến khi toàn bộ cơ thể mất đi tri giác và ngừng hoạt động vĩnh viễn. Mặc dù nguy hiểm như vậy, nhưng cách để chữa nanophage lại rất hiếm. Có khá nhiều giải pháp được đưa ra, như sử dụng sóng điện để vô hiệu các máy nano, tách biệt phần cơ thể khỏe mạnh và bị bệnh, hay đưa các máy nano sạch để vào thay thế phần đã bị lỗi phần mềm. Tuy vậy, đến cuối cùng thì giải pháp được các bác sĩ sử dụng là tìm cách ra lệnh cho các máy nano trở về điểm khởi đầu, tức là bộ phận nhân tạo được cấy ghép. Liệu pháp này trong cốt truyện Observer có tên là rửa tội bằng lửa, vì nó gần như là hướng đi mù mịt trong tuyệt vọng. Chưa nói đến việc gọi hàng triệu cỗ máy nano trở về điểm cũ đã đủ gây ra các tác dụng phụ như tổn thương nội tạng, gây tê cứng các cơ, mà khả năng thành công của nó cũng vô cùng thấp, khi tỷ lệ hồi phục sau đó chỉ ở mức hơn 4%. Phản ứng của cộng đồng với dịch bệnh nanophage trong cốt truyện Observer hầu hết là kinh hoàng và lo lắng. Điều này cũng dễ hiểu, vì tỷ lệ cư dân có những bộ phận nhân tạo trong người lên tới 86%. Đối với các tầng lớp cư dân nghèo, thì việc công bố dịch bệnh có thể khiến bọn họ lo lắng hoặc thậm chí là bạo loạn, vì những hành động của chính phủ trong việc ngăn cản vùng dịch lan rộng. Trong trận đại dịch, những cuộc bùng phát nanophage phổ biến tới mức chính phủ phải thiết lập các biện pháp nhằm ngăn nó lây lan diện rộng. Những khu dân cư được đánh giá nguy hiểm sẽ phải lắp đặt hệ thống phong tỏa. Khi phát hiện ra một trường hợp nhiễm bệnh, thì toàn bộ khu nhà đó sẽ bị cách ly khỏi thế giới sau những tấm cửa thép. Toàn bộ liên lạc, bao gồm cả mạng nội bộ, sẽ bị cắt. Sau đó, các đội cứu hộ gồm bác sĩ và nhân viên an ninh sẽ được cử xuống để giải quyết. Nhưng có rất nhiều lời đồn về việc các đội này làm các thí nghiệm vô nhân tính lên các thường dân bị nhiễm bệnh trước khi dọn dẹp họ sạch sẽ. Sau khi đại dịch nanophage chấm dứt trong cốt truyện Observer, dân chúng đã trở nên cảnh giác hơn với việc cấy ghép, vì họ lo sợ nanophage sẽ lại bùng lên một lần nữa. Cộng thêm giá cả trong khâu sản xuất và lắp đặt máy nano tăng lên, cũng khiến thị trường này từ từ hạ nhiệt. Tất nhiên, phần lớn dân số vẫn sử dụng các bộ phận cấy ghép vì tính tiện dụng của nó. Một số người đã từ chối thay đổi cơ thể của mình. Họ còn lập nên một giáo phái mới, Children of Immaculate Birth, trong cốt truyện Observer. Cuối cùng, sau các hành động dọn dẹp, thì dân chúng trở nên nghi ngờ về con chip truyền tải thông tin, vì họ cho rằng chính phủ có thể lợi dụng nó để thu thập thông tin cá nhân bất hợp pháp. Công nghệ không gian và thực tế ảo. Trong cốt truyện Observer, vào những năm cuối 2020, con người đã đạt được những thành quả to lớn trong công nghệ truyền tải 3D, khi họ có thể tạo ra những thiết bị chiếu hình ảnh nổi với kích thước rất nhỏ. Công nghệ này được sử dụng rộng rãi với việc đầu tiên thay thế cho các loại TV cũ. Theo thời gian, mọi thứ càng ngày càng trở nên phổ biến, và các máy chiếu này có giá cực rẻ,
rẻ tới mức bất kỳ ai cũng có thể sở hữu được dễ dàng. Một trong những thành tựu quan trọng nhất của việc này là khiến cho không gian sống đa dạng hơn. Bằng việc đặt những điểm phát trong khu dân cư, nó có thể tức khắc biến một nơi nghèo khổ và bẩn thỉu thành chỗ xa hoa sang trọng. Những người dân ở tầng lớp thấp rất thích dùng hệ thống này, khi mà đất dành cho xây dựng ngày càng ít và đắt đỏ, khiến cho họ không thể đủ khả năng kiếm được một chỗ đẹp đẽ hơn. Do đó, các thiết bị phát sóng 3D này là biện pháp thay thế hoàn hảo. Tới năm 2060 thì hệ thống chiếu lập thể này đã đạt được các tiến bộ rõ rệt trong ngành công nghiệp kiến trúc, khi nó có thể tạo ra gần như mọi thứ từ ngoại thất bên ngoài cho tới các đồ vật trưng bày trong nhà. Mặc dù nó vẫn được sử dụng như một thứ đồ trang trí cho tầng lớp thượng lưu, nhưng chính phủ bắt đầu cài đặt nó hàng loạt ở những khu dân cư nghèo khi mà đất xây dựng ít một cách thảm hại, dẫn tới tình trạng điều kiện sống tại đây xuống thấp. Với việc trang trí và tân trang lại hoàn cảnh bằng đồ giả, biện pháp này giúp một phần dân chúng cảm thấy hài lòng tạm thời, mặc dù những lời than thở về diện tích nhà cửa vẫn còn. Tuy vậy, theo thời gian thì việc để quá nhiều hệ thống lập thể đã gây ra không ít phiền phức, khi mà nó vô tình càng tạo ra khoảng cách giàu nghèo, nhất là với những ai đã từng được trải nghiệm cảm giác mềm mại của một chiếc ghế sofa thật. Thêm vào đó là nhiều người báo cáo lại về mức độ sử dụng năng lượng tăng vọt, cũng như gây ra tình trạng bị mất phương hướng, nhất là ở những không gian công cộng được trải dài bởi các công trình ảo. Rất nhiều người đã bị nhầm lẫn, dẫn tới chấn thương do va đụng hoặc bước hụt chân. Theo thời gian thì các thiết bị lập thể này dần ít được cài đặt hơn, nhưng trong cốt truyện Observer thì nó vẫn là một thứ không thể thiếu, nhất là các khu dân cư nghèo. Đại chiến thế giới. Trong cốt truyện Observer thì với việc các quốc gia lớn xung đột với nhau vào năm 2052 tới năm 2059 đã nổ ra một cuộc chiến lớn với tên gọi The Big One. Nó ảnh hưởng gần như là tất cả các quốc gia. Hậu quả của nó tạo ra là khiến địa tầng biến đổi, với những khu vực bị bỏ hoang hoàn toàn sau các trận chiến hạt nhân. Mọi thứ bắt đầu vào cuối những năm 2020, khi hai siêu cường lớn nhất thế giới lúc đó ở bờ Đông và bờ Tây rơi vào một cuộc tranh giành quyền kiểm soát thế giới. Với việc bên phía bờ Tây gặp nhiều vấn đề khi nền kinh tế đi xuống, họ càng muốn đối phương cũng gặp tình cảnh tương tự. Tình hình trở nên đặc biệt tệ vào năm 2052, khi hai bên bắt đầu có những cuộc xung đột vũ trang xảy ra thường xuyên trên Thái Bình Dương để kiểm soát các tuyến giao thương lớn. Tuy vậy, vẫn còn một thế lực lớn thứ ba trên phía Bắc. Bọn họ lo sợ về việc hai đối thủ đang lớn mạnh lên từng ngày và khả năng mình sẽ bị gạt ra khỏi cán cân quyền lực thế giới. Do đó, đế quốc phương Bắc này đã quyết định khai chiến với bên bờ Đông, khi đột ngột đưa quân đội vào mà không hề báo trước, bị bao vây từ cả hai phía và mở kho vũ khí hạt nhân. Trong nỗ lực tuyệt vọng nhằm áp chế đối thủ, phía bờ Tây cũng dùng răng trả răng và phóng các đầu đạn hạt nhân về phía ngược lại. Những cơn mưa đầu đạn hạt nhân lần lượt đổ xuống đất đai của cả ba siêu cường, san bằng tất cả mọi thứ và cuốn thế giới vào một trận chiến khủng khiếp. Với việc rất nhiều vùng đất bị bỏ hoang sau những trận mưa hạt nhân, đế quốc phương Bắc buộc phải tìm kiếm những nguồn cung cấp mới để có thể tiếp tục trận chiến. Do đó, họ bắt đầu xu quân đi tấn công những nước láng giềng nhỏ vào năm 2053. Với việc các liên minh còn lại lúc đó đã hoàn toàn sụp đổ, đất nước nhỏ bé nằm kế bên đế quốc trong cốt truyện Observer đã phải một mình chống lại kẻ thù, khi họ nhận ra mình sẽ không nhận được bất kỳ sự giúp đỡ nào trong 5 năm tới. Trong lúc đó, Chiron, một trong những tập đoàn lớn nhất thế giới, đã nhìn ra cơ hội để củng cố quyền lực trong trận đại chiến này, khi tiềm năng sản xuất của bọn họ lúc đó còn vượt hơn quốc gia sở tại. Hơn nữa, Chiron còn sở hữu những đội quân lính đánh thuê, sát thủ và đặc nhiệm riêng. Chúng chiếm một lượng lớn trong quân đội của châu Âu, nhất là đất nước đang chiến đấu với đất quốc phương Bắc. Chiron cố tình trì hoãn việc tiếp viện cho những người lính ngoài chiến trường, dẫn tới các thiệt hại nặng nề không thể chịu nổi. Tiếp theo đó, những người đứng đầu Chiron đã đổ lỗi cho chính phủ lâm thời về thất bại của quân đội, nhằm có cớ để tạo nên một cuộc lật đổ chính danh và nắm quyền điều khiển đất nước. Khi trận đại chiến trong cốt truyện Observer bắt đầu bước vào những năm cuối cùng, tổn thất của các bên là không thể tưởng tượng nổi, khi ngay cả những người lính thương binh cũng chỉ được chữa trị sơ sài để quay lại chiến đấu. Với sự phát triển của các chiếc máy nano và các bộ phận nhân tạo, những bác sĩ dã chiến thậm chí đã ghép chi ngay tại chỗ mà không cần số thuốc gây tê hay gây mê, nhằm tạo ra các chiến binh mới bổ sung vào số đã thiệt mạng. Điều này càng khiến cho tổn thất của các bên gia tăng theo cấp số nhân. Vào tháng 2 năm 2059, trong nỗ lực cuối cùng nhằm giành lại quyền kiểm soát chiến trường, các bên đã một lần nữa tung ra các trận bom hạt nhân với cường độ mạnh nhất.
Hậu quả nó đem lại là biến một vùng rộng lớn nằm ở phía đông châu Âu thành hoang mạc không người ở. Hơn nữa, còn gần như triệt tiêu toàn bộ lực lượng còn lại giữa các siêu cường. Chiron không thể đòi hỏi gì hơn ở cái sự kiện này, khi bọn họ không thể ngờ được mọi chuyện lại đột ngột xoay chuyển về phía mình. Với đám lính vẫn còn nguyên vẹn và một chính phủ mới vừa bị lật đổ, Chiron đã dễ dàng giải giới các bên vẫn còn đang tham chiến, rồi tuyên bố lập nên một đế chế mới với biên giới trải dài suốt bờ đông châu Âu. Cộng hòa thứ 5 vĩ đại, hay The Fifth Republic, chính thức xuất hiện trong cốt truyện Observer. Cộng hòa thứ 5 có dân số khoảng hơn 62 triệu người, nằm dưới quyền điều hành của Chiron, hay nay còn gọi là National Board of Directors. Sau cuộc lật đổ chớp nhoáng và bầu cử hậu đại chiến thế giới, những người đứng đầu Chiron đã lên cầm quyền với hơn 80% số phiếu ủng hộ. Cộng hòa thứ 5 vẫn tiến hành giao thương với thế giới, nhưng bọn họ tìm cách giới hạn và bắt đầu thi hành các chính sách nhằm ngăn chặn với bên ngoài. Hơn nữa, với hậu quả của trận đại chiến, Cộng hòa thứ 5 gặp rất nhiều vấn đề về tài nguyên thiên nhiên, khoảng cách giàu nghèo cũng như việc bức tường khổng lồ dọc biên giới ngăn cách họ với bên ngoài, đi kèm các vùng đất hoang không người ở. Sau những lần bị trúng bom hạt nhân, Chiron đã lập nên các bộ luật mới nhằm ổn định tình hình. Theo đó, nó chia dân số thành các tầng lớp từ trên xuống dưới là A, B và C. Tất cả công dân sẽ được đánh số ngay từ khi sinh ra và theo họ tới suốt cuộc đời. Công dân hạng A được quyền sống và làm việc ở tất cả mọi chỗ. Đây có thể xem là tầng lớp tinh hoa hay thượng lưu. Bọn họ được khuyên không nên rời khỏi nơi ở để tránh nguy hiểm. Hơn nữa, công dân hạng A còn được cấp các máy móc nano hay bộ phận nhân tạo tiên tiến nhất. Quyền riêng tư khi kết nối vào mạng của họ được bảo mật. Không thể truy cập vào thông tin riêng của một công dân hạng A khi chưa có sự đồng ý của chính chủ hay cho phép của các thẩm phán tối cao. Công dân hạng B chỉ được sống và làm việc ở những khu vực cấp B và C. Tuy vậy, bọn họ vẫn có thể lên được những khu vực hạng A nếu được cho phép hoặc nằm trong giao dịch khi làm việc. Quyền riêng tư của công dân hạng B được bảo vệ tương đối. Chỉ các nhân viên hành pháp mới có quyền truy cập khi cần thiết và nó sẽ được báo trước. Tuy vậy, trì hoãn hay không chấp hành mệnh lệnh sẽ bị coi là phạm pháp và công dân đó có thể sẽ bị giáng cấp xuống hạng C, tầng lớp hèn kém nhất trong cốt truyện Observer. Công dân hạng C là những người ở tầng đáy trong xã hội. Bọn họ chỉ được ở những nơi cố định và chỉ được quyền tới những khu cấp B với điều kiện phải có giấy thông hành. Hạng C không được lên chỗ ở của hạng A trong bất kỳ trường hợp nào. Tất cả thông tin cũng như đời sống của công dân hạng C bị buộc lưu trữ trong các thiết bị mà họ sử dụng. Lực lượng hành pháp được quyền truy cập chúng mà không cần báo trước. Tính tới năm 2082, công dân hạng C chiếm hơn 91% dân số trong cốt truyện Observer. Observer, những kẻ kiểm soát tâm trí. Tao là công cụ kiểm soát của chính phủ. Một con đĩa sẽ tiến vào giấc mơ của mày và nuốt lấy nó. Nếu mày không thể nhớ hay nếu mày không muốn nhớ, đó là lúc mà bọn họ gọi tao tới để tiến sâu vào trong tâm trí mày, thu thập những thứ mà chính bản thân mày còn không biết khi nó tồn tại trong những góc tối sâu thẳm nhất của ký ức. Tên tao là Daniel Lazaki và tao là một Observer. Observer là lực lượng cảnh sát đặc nhiệm ngầm làm việc dưới quyền chỉ đạo của Chiron trong cốt truyện Observer. Những người này được giao nhiệm vụ như các thám tử tư, thu thập dữ liệu và ký ức của các nghi phạm, bất kể còn sống hay đã chết. Mỗi Observer được quyền tiếp cận các thông tin cá nhân của gần như bất kỳ công dân nào ở Cộng hòa thứ 5, trừ công dân hạng A. Bằng cách kết nối thiết bị của mình vào thẳng hệ thần kinh trung ương, Observer sẽ biết được toàn bộ mọi thứ mà người đó muốn giấu. Thiết bị mà Observer sử dụng được gọi là Dream Eater. Nó cũng là một bộ phận nhân tạo được gắn liền trực tiếp với người sở hữu. Dream Eater có thể tái tạo ký ức theo góc nhìn cũ và cho phép Observer biết những chuyện đã xảy ra trong quá khứ. Do tác dụng phụ của thứ này sẽ gây ra các triệu chứng về tâm thần, nên lực lượng Observer thường bị dân chúng xa lánh và sợ hãi. Sự có mặt của họ thường mang tới điềm gỡ không báo trước. Lực lượng Observer bắt nguồn từ cuộc đại thế chiến, khi mục đích ban đầu của Dream Eater được sử dụng nhằm lấy lời khai từ tù nhân. Nó bắt đầu từ năm 2053, thiết kế gốc được tạo ra nhằm thí nghiệm công nghệ mới. Đáng tiếc là thứ này gặp quá nhiều tác dụng phụ. Trong đó, nguy hiểm nhất là khiến cho tuổi thọ của người sử dụng bị rút ngắn, cũng như gặp rất nhiều vấn đề về thần kinh. Có lẽ chính vì vậy mà những Observer đầu tiên bắt nguồn từ những người lính bị thương trên chiến trường.
những con người mà không thể sửa chữa bằng bộ phận nhân tạo nữa. Với việc chấp nhận trở thành một Observer, bọn họ sẽ tiếp tục phục vụ cũng như kéo dài sự sống cho mình theo một nghĩa nào đó. Do chỉ cần não bộ là thứ còn hoạt động để kết nối với Dream Eater, cho nên có rất nhiều giai thoại về những thương binh tàn phế trở thành Observer đời đầu. Trong đó nổi tiếng nhất là Thomas Libinsky, một người lính trẻ đã mất hết tứ chi sau khi trúng mìn trên chiến trường. Mặc dù đã được chữa trị bằng cách ghép bộ phận nhân tạo, nhưng cơ thể của Thomas lại từ chối không tiếp nhận chúng. Đến cuối cùng, anh ta chỉ còn đúng phần ngực cũng như cái đầu vẫn còn tỉnh táo. Bằng việc để phần thân thể của Thomas vào một thiết bị hỗ trợ đặc biệt, anh ta đã trở thành Observer khét tiếng nhất. Cái tên Observer, kẻ giám sát, cũng có thể bắt nguồn từ Thomas, khi ấn tượng về anh ta là một cái đầu gắn trên khúc cây, luôn mở mắt trừng trừng nhìn vào tù nhân. Thomas Libinsky đã trở thành Observer cũng như góp phần cho danh tiếng của lực lượng này nổi lên từ lúc đó, mặc dù thành quả mà nó mang lại không hề nhân đạo chút nào. Sau khi đại chiến thế giới kết thúc và Cộng hòa thứ 5 được thành lập, Observer được giới thiệu rộng rãi trong dân chúng với vai trò lực lượng điều tra đặc biệt, với nhiệm vụ hỗ trợ tìm kiếm manh mối các vụ trọng án bằng cách mở hệ thần kinh của nghi phạm. Với hiệu suất làm việc đáng kinh ngạc của mình, các Observer đã dần xây dựng danh tiếng của mình khi dân chúng gọi họ là đám chó săn của Chiron hay những con đĩa. Đặc biệt, với các tầng lớp dân chúng hạng C, thì Observer đặc biệt đáng sợ, khi những kẻ này có quyền xâm nhập vào não bộ của họ mà không cần báo trước. Trong quá trình nghiên cứu để nhằm hoàn thiện Dream Eater, ví dụ như tăng thời gian hoạt động từ 4 lên 20 năm, thì những người dùng thiết bị này vẫn phải chịu các tổn thương lớn về tâm lý. Khi kết nối vào Dream Eater, thì chính Observer cũng sẽ phải chịu các cơn đau khủng khiếp, với hậu quả để lại là dần bào mòn thể chất cũng như tinh thần của họ. Các liệu pháp tâm lý và thuốc giảm đau được hy vọng sẽ góp phần giảm bớt việc này. Nhưng tới năm 2076, thì một vụ tai nạn lớn đã xảy ra khi một nhóm Observer nổi điên và bất ngờ nổ súng bắn vào đám đông tại trung tâm thương mại. Sau vụ việc đẫm máu này, chính quyền đã ký quyết định cấm Observer được mang vũ khí và có hiệu lực ngay lập tức. Tuy vậy, thì kể cả đã có lệnh cấm, thì thành kiến của dân chúng với đám cảnh sát này vẫn không hề giảm đi. Về sau, thì các Observer còn bị hạn chế việc kết nối thông tin với những nghi phạm đã chết, cũng như bị đặt dưới sự giám sát đặc biệt. Daniel Lazarsky và thế giới trong cốt truyện Observer. Bây giờ, hãy đến với các diễn biến chính trong cốt truyện Observer. Nó bắt đầu vào năm 2084, sau khi đại dịch Nanophage vừa cướp đi rất nhiều mạng sống trên thế giới. Do điều kiện sống tồi tệ, nên rất nhiều cư dân lớp C đã tìm tới thuốc phiện và các loại giải trí thế giới ảo để quên đi hiện thực. Bọn họ sống trong các khu căn hộ nhỏ tồi tàn, với quyền riêng tư luôn bị đe dọa bởi lực lượng Observer. Nhân vật chính trong cốt truyện Observer là Daniel Lazarsky, một Observer và là công dân hạng B. Một ngày nọ, ông ta nhận được điện thoại từ đứa con trai Adam. Kẻ đã bỏ nhà đi từ lâu và nói rằng mình đang có một kế hoạch rất lớn, nhưng mọi thứ đã vượt ngoài tầm kiểm soát và rất muốn được gặp bố mình lần cuối. Khi Daniel lần theo thông tin thì biết được địa chỉ của Adam nằm tại một khu dân cư lớp C. Nhưng khi ông ta tới nơi thì chỉ thấy được một cái xác không đầu nằm bất động. Tuy vậy, Daniel vẫn không từ bỏ hy vọng khi cho rằng cái xác này chưa chắc đã là của Adam. Do đó, ông đã tìm kiếm các manh mối và tìm ra một cái tên viết tắt HN. Khi kiểm tra danh sách những người thuê nhà thì Daniel biết được HN chính là Helena Northwork, đang sống ở phòng 104. Đúng lúc đó thì toàn bộ khu nhà này bị đặt vào tình trạng cách ly, khiến cho Daniel càng phải gấp gáp hơn trong việc điều tra. Khi Daniel tìm tới chỗ của Helena thì đáng tiếc cô ta đã chết từ lúc nào. Ông ta bất chấp điều lệnh dùng Dream Eater để xem thử nguyên nhân ra sao, thì nhận ra Helena đang làm việc cho Adam, cũng như từng lấy cắp một số lượng lớn thông tin từ chính phủ. Do chỗ làm của Helena là một tiệm xăm được thuê lại, nên Daniel tiếp tục tìm tới chủ cũ của nó, là một người đàn ông có tên Jack Canas. Nhưng cũng như lần trước, người này cũng đã bị giết chết. Ngay lúc Daniel đang tìm kiếm manh mối thêm, thì đột ngột ông ta bị tấn công và bất tỉnh. Điều kỳ lạ hơn là khi tỉnh lại thì chính tên sát thủ đã bị giết ngay bên cạnh. Daniel hack vào não bộ của hắn và biết được nơi mà kẻ này sinh sống dưới đường cống ngầm. Bên trong ngôi nhà đổ nát này chính là cái đầu bị cắt đi của Adam, thứ gần như bóp nát mọi hy vọng của Daniel.
Tuyệt vọng vì mất con trai khiến cho Daniel gần như sụp đổ. Nhưng đúng lúc đó, ông ta lại nghe được tiếng nói của Adam. Nó chỉ chỗ cho Daniel tới một nơi gọi là Sanctuary, nằm sâu dưới lòng đất, cũng như đường cũ kết nối Dream Eater tới cái đầu kia để tìm kiếm thông tin. Tại Sanctuary thì Daniel tìm thấy một khu vực giả lập thế giới ảo thư giãn, nơi các công dân hạng C tìm tới để quên đi cuộc sống thường ngày, nhưng nó đã bị bỏ hoang. Tuy vậy, ông ta vẫn chọn một bồn chứa để kết nối lên mạng. Giờ lại tới lúc nhức não trong cốt truyện Observer này, vì hóa ra thực tế Adam vẫn chưa chết, mà anh ta đã tải một nhân cách khác của mình lên trên mạng. Đó chính là giọng nói chỉ chỗ cho Daniel tìm tới đây. Adam giải thích với bố rằng mình đã tìm ra cách để phân tách trí não con người, khiến cho nó tồn tại như một file thông tin trên mạng. Từ đó, hoàn toàn giải phóng khỏi cơ thể xác thịt và có một cuộc sống bất tử vĩnh viễn. Tuy vậy, Daniel lại cho rằng đây là thứ hoàn toàn điên rồ, vì một tâm trí tồn tại ngoài thể xác thì có khác gì một cơn ác mộng không có hồi kết. Chính Adam đã nói với Helena ăn cắp các thông tin từ Chiron nhằm giúp mình thực hiện dự án này. Xui xẻo là nó cũng khiến chính phủ tìm ra anh ta, và do không thể bắt được Adam đã chết, bọn họ bèn sử dụng một loại virus để phá hủy các tri thức đang tồn tại trên mạng. Cuộc phong tỏa khu dân cư cũng nhằm mục đích cắt toàn bộ kết nối mạng, để cái phần linh hồn Adam không thể chạy thoát được. Daniel sau đó đã tự mình làm nhiễu sóng lệnh phong tỏa để đưa Adam tới một nơi an toàn hơn. Mọi việc sau đó tiếp tục đau đầu, vì Adam, phần linh hồn trên mạng lúc này mới tiết lộ rằng chính mình đã giết Adam cũ, phần thể xác, gửi tin nhắn cho Daniel và gây ra vụ phong tỏa cũng như dẫn bố mình tới chỗ này. Mục đích của hắn ta là muốn Daniel cho mình một chỗ trú ẩn trong tâm trí, vì các hệ thống nhân tạo của Observer là biệt lập, không nằm trong sự kiểm soát của chính phủ, nơi duy nhất an toàn khỏi đám virus. Phần kết cốt truyện Observer chia làm hai nhánh, tùy thuộc vào việc Daniel có đồng ý cho con trai mình trú ngụ trong cơ thể hay không. Nếu ông ta đồng ý, thì Adam sẽ hợp nhất tâm trí cùng bố mình, nhưng lại là kẻ nắm quyền điều khiển cơ thể Daniel. Còn nếu như ông ta từ chối, thì Adam vẫn sẽ giở trò chuyển ý thức của Daniel sang một con Tron và đánh cắp cơ thể. Trong đoạn kết, khi Daniel lấy lại được một cơ thể mới và định tấn công Adam, thì bị đám cảnh vệ bắn chết sau khi lệnh phong tỏa bị gỡ bỏ. Cảm ơn các bạn đã theo dõi video ngày hôm nay của Mọt Game. Các bạn đừng quên like để ủng hộ bọn mình và subscribe để nhận được thông báo khi bọn mình upload những video tiếp theo nhé. Sự ủng hộ của các bạn chính là động lực giúp bọn mình có thêm hứng thú làm tiếp các video để đem đến những thông tin bổ ích dành cho game thủ đó. Ngoài ra, bọn mình cũng có fanpage Mọt Game tại link dưới đây và cộng đồng tại group để các bạn có thể trao đổi thêm với gia đình Mọt Game cũng như cộng đồng game thủ nè. Giờ thì xin chào và hẹn gặp lại các bạn trong các video tiếp theo.